Xin chào quý vị các bạn, trên tay mình đây là điện thoại Coolbet A110, mẫu điện thoại mới nhất của Coolbet hiện nay. Như các bạn đã biết, di động cao cấp.vn là địa chỉ cung cấp dịch vụ sửa chữa, bảo hành, thay mới điện thoại Coolbet hàng đầu Việt Nam. Chúng tôi đang cung cấp dịch vụ sửa chữa các loại điện thoại Coolbet nói chung và điện thoại Coolbet A110 nói riêng. Khi hàng có lỗi sự cố liên quan đến điện thoại Coolbet A110 bị lỗi phần cứng, phần mềm, quý hàng vui lòng mang máy qua các địa chỉ của di động cao cấp.vn. Hiện nay di động cao cấp.vn đang sẵn tất cả các linh kiện phục quá trình sửa chữa thay mới điện thoại Coolbet A110 khi cần. Đối với điện thoại Coolbet A110 thì các cái lỗi phần cứng cơ bản như vỡ màn hình, hỏng camera máy ảnh, treo logo, mất bút, mất email, hỏng pin, lỗi thẻ nhớ, chân sạc, nói chung là tất cả các lỗi phần cứng trên điện thoại Coolbet A110 đều đã có phương án sửa chữa nhanh chính xác tại di động cao cấp.vn. Riêng đối với phần mềm của Coolbet A110 thì di động cao cấp.vn cũng luôn sẵn các cái file chạy, file cài phục vụ quá trình cài lại, up lại zoom cho điện thoại Coolbet khi cần. Thông tin cụ thể hơn, chi tiết hơn, quý hàng vui lòng liên hệ 024 66 750 99 hoặc truy cập website www.di động cao cấp.vn. Kỹ thuật viên tại di động cao cấp.vn sẽ tư vấn và hướng dẫn cụ thể chi tiết nhất quý vị các bạn. Xin cảm ơn quý vị các bạn đã xem video giới thiệu sản phẩm dịch vụ đang có mặt tại di động cao cấp.vn.